Trong một số ứng dụng, khi bạn thực hiện một hành động, kết quả không phải lúc nào cũng hoàn toàn đáng tin cậy. Ví dụ, nếu bạn ra lệnh cho xe tự hành trên sao hỏa của bạn đi sang trái, có thể có một chút đá lở hoặc có thể sàn nhà rất trơn và vì vậy nó trượt và đi sai hướng. Trong thực tế, nhiều robot không phải lúc nào cũng thực hiện chính xác những gì bạn yêu cầu chúng, bởi vì gió thổi nó chệch hướng hoặc bánh xe bị trượt hoặc một cái gì đó khác. Vì vậy, có một sự tổng quát hóa của khung học tăng cường mà chúng ta đã nói đến cho đến nay, mô hình hóa các môi trường ngẫu nhiên hoặc stochastic. Trong video tùy chọn này, chúng ta sẽ nói về cách các bài toán học tăng cường này hoạt động. Tiếp tục với ví dụ đơn giản hóa về xe tự hành Mars. Giả sử bạn thực hiện hành động và ra lệnh cho nó đi sang trái. Hầu hết thời gian sẽ thành công, nhưng nếu 10% thời gian hoặc 0,1 thời gian, nó thực sự kết thúc bằng việc vô tình trượt và đi theo hướng ngược lại. Vì vậy, nếu bạn ra lệnh cho nó đi sang trái, nó có 90% cơ hội hoặc 0,9 cơ hội đi đúng hướng bên trái, nhưng 0,1 cơ hội thực sự đi về bên phải. Vì vậy, nó có 9% cơ hội kết thúc ở trạng thái 3 trong ví dụ này và 10% cơ hội kết thúc ở trạng thái 5. Ngược lại, nếu bạn ra lệnh cho nó đi sang phải và thực hiện hành động bên phải, nó có 0,9 cơ hội kết thúc ở trạng thái 5 và 0,1 cơ hội kết thúc ở trạng. Đây sẽ là một ví dụ về môi trường stochastic. Hãy xem điều gì xảy ra trong bài toán học tăng cường này. Giả sử bạn sử dụng chính sách được hiển thị ở đây, nơi bạn đi sang trái ở trạng thái 2, 3 và 4 và đi sang phải hoặc cố gắng đi sang phải ở trạng thái 5. Nếu bạn bắt đầu ở trạng thái 4 và bạn tuân theo chính sách này, thì chuỗi trạng thái thực tế mà bạn truy cập có thể là ngẫu nhiên. Ví dụ, ở trạng thái 4, bạn sẽ đi sang trái và có thể bạn hơi may mắn và nó thực sự đến trạng thái 3. Và sau đó bạn cố gắng đi sang trái một lần nữa và có thể nó thực sự đến đó. Bạn cố gắng đi sang trái một lần nữa và nó đến trạng thái đó. Nếu điều này xảy ra, bạn sẽ kết thúc với chuỗi phần thưởng 0, 0, 0, 100. Nhưng nếu bạn thử chính sách chính xác này lần thứ hai, có thể bạn kém may mắn hơn một chút. Lần thứ hai bạn bắt đầu ở đây, bảo nó đi sang trái và nói rằng nó thành công. Vì vậy, không từ trạng thái 4, không từ trạng thái 3. Ở đây bạn bảo nó đi sang trái, nhưng lần này bạn không may mắn và robot trượt và kết thúc quay trở lại trạng thái 4. Và sau đó bạn bảo nó đi sang trái, rồi sang trái, rồi sang trái, và cuối cùng nó nhận được phần thưởng 100. Trong trường hợp đó, đây sẽ là chuỗi phần thưởng bạn quan sát được, bởi vì nó đi từ 4 đến 3, trở lại 4, 3, 2, rồi 1. Hoặc thậm chí có thể nếu bạn bảo nó từ trạng thái 4 đi sang trái, tuân theo chính sách, bạn có thể không may mắn ngay cả ở bước đầu tiên, và bạn kết thúc đi đến trạng thái 5 vì nó bị trượt. Và sau đó ở trạng thái 5, bạn ra lệnh cho nó đi sang phải và nó thành công khi bạn kết thúc ở đây. Và trong trường hợp này, chuỗi phần thưởng bạn thấy sẽ là 0, 0, 40, bởi vì nó đi từ 4 đến 5 và sau đó là trạng thái 6. Trước đây chúng ta đã viết ra giá trị trả về là tổng các phần thưởng được chiết khấu này. Nhưng khi bài toán học tăng cường là stochastic, không có một chuỗi phần thưởng nào mà bạn chắc chắn thấy. Thay vào đó, bạn thấy chuỗi phần thưởng khác nhau này. Vì vậy, trong một bài toán học tăng cường stochastic, điều chúng ta quan tâm không phải là tối đa hóa giá trị trả về vì đó là một số ngẫu nhiên. Điều chúng ta quan tâm là tối đa hóa giá trị trung bình của tổng các phần thưởng được chiết khấu. Và theo giá trị trung bình, ý tôi là nếu bạn thực hiện chính sách của mình và thử nó 1.000 lần hoặc 100.000 lần hoặc 1 triệu lần, bạn nhận được rất nhiều chuỗi phần thưởng khác nhau như vậy. Và nếu bạn lấy trung bình trên tất cả các chuỗi khác nhau này của tổng các phần thưởng được chiết khấu, thì đó là cái chúng ta gọi là giá trị trả về kỳ vọng. Trong thống kê, thuật ngữ kỳ vọng chỉ là một cách khác để nói trung bình, nhưng điều này có nghĩa là chúng ta muốn tối đa hóa những gì chúng ta mong đợi nhận được trung bình về tổng các phần thưởng được chiết khấu. Ký hiệu toán học cho điều này là viết nó như sau. E là viết tắt của giá trị kỳ vọng của L1 cộng gamma, L2 cộng vân vân.
Vì vậy, nhiệm vụ của thuật toán học tăng cường là chọn một chính sách pi để tối đa hóa trung bình hoặc tổng kỳ vọng của các phần thưởng được chiết khấu. Vì vậy, để tóm tắt, khi bạn có một bài toán học tăng cường stochastic hoặc một quá trình quyết định Markov stochastic, mục tiêu là chọn một chính sách cho biết hành động A nào sẽ thực hiện ở trạng thái S để tối đa hóa giá trị trả về kỳ vọng. Cách cuối cùng mà điều này thay đổi những gì chúng ta đã nói đến là nó sửa đổi phương trình Bellman một chút. Vì vậy, đây là phương trình chính xác như chúng ta đã viết. Nhưng sự khác biệt bây giờ là khi bạn thực hiện hành động A ở trạng thái S, trạng thái tiếp theo S phẩy bạn nhận được là ngẫu nhiên. Khi bạn ở trạng thái 3 và bạn cố gắng đi sang trái, trạng thái tiếp theo S phẩy, nó có thể là trạng thái 2 hoặc có thể là trạng thái 4. Vì vậy, S phẩy bây giờ là ngẫu nhiên. Đó là lý do tại sao chúng ta cũng đặt một toán tử trung bình hoặc một toán tử kỳ vọng ở đây. Vì vậy, chúng ta nói rằng tổng giá trị trả về từ trạng thái S thực hiện hành động A một lần và sau đó hoạt động tối ưu bằng phần thưởng bạn nhận được ngay lập tức, còn được gọi là phần thưởng tức thời, cộng với hệ số chiết khấu gamma, cộng với những gì bạn mong đợi nhận được trung bình của các giá trị trả về trong tương lai. Nếu bạn muốn làm sắc nét trực giác của mình về những gì xảy ra với các bài toán học tăng cường stochastic này, bạn quay lại phòng thí nghiệm tùy chọn mà tôi đã cho bạn thấy vừa nãy, nơi tham số misstep prop hoặc xác suất bước sai này là xác suất xe tự hành sao hỏa của bạn đi theo hướng ngược lại so với bạn đã ra lệnh. Vì vậy, nếu chúng ta đặt misstep prop là 0,1 và thực thi lại notebook, và vì vậy, những con số ở trên đây là giá trị trả về tối ưu nếu bạn thực hiện các hành động tốt nhất có thể, thực hiện chính sách tối ưu này, nhưng robot sẽ bước sai hướng 10% thời gian. Và đây là các giá trị quy cho NDP Stochastic. Lưu ý rằng các giá trị này bây giờ thấp hơn một chút, bởi vì bạn không thể điều khiển robot tốt như trước. Các giá trị quy cũng như giá trị trả về tối ưu đã giảm xuống một chút. Và trên thực tế, nếu bạn tăng xác suất bước sai, ví dụ 40% thời gian, robot thậm chí không đi theo hướng bạn đã ra lệnh. Chỉ 60% thời gian, nó đi đến nơi bạn bảo nó, thì những giá trị này thậm chí còn thấp hơn vì mức độ kiểm soát của bạn đối với robot đã giảm. Vì vậy, tôi khuyến khích bạn chơi với phòng thí nghiệm tùy chọn và thay đổi giá trị của xác suất bước sai và xem điều đó ảnh hưởng như thế nào đến giá trị trả về tối ưu hoặc giá trị trả về kỳ vọng tối ưu, cũng như các giá trị quy. Bây giờ, trong mọi thứ chúng ta đã làm cho đến nay, chúng ta đã sử dụng quá trình quyết định Markov này, chiếc xe tự hành sao hỏa này chỉ với 6 trạng thái. Đối với nhiều ứng dụng thực tế, số lượng trạng thái sẽ lớn hơn nhiều. Trong video tiếp theo, chúng ta sẽ lấy khung học tăng cường hoặc quá trình quyết định Markov mà chúng ta đã nói đến cho đến nay và tổng quát hóa nó thành tập hợp các bài toán phong phú hơn và có thể thú vị hơn nhiều này với không gian trạng thái lớn hơn nhiều và đặc biệt là với không gian trạng thái liên tục. Hãy xem